Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 128, sau khi phong ấn thần niệm của Lăng Thiên Hậu để lại, Vương Lâm đã liềm phá vỡ không gian đi đến nơi giam giữ Chu Giật. Ngay khi vào, Vương Lâm đã nhìn thấy linh thể màu tím của Chu Giật đang nằm trên luyện tiên hóa ma đại trận do lão giả Lăng Thiên Hậu bố trí. Nhìn qua, Vương Lâm thấy Chu Giật bây giờ dường như đã mất linh trí. Quan sát một hồi, anh ấy phát hiện cấu trúc của trận pháp này cực kỳ phức tạp. Đầu tiên, nó bị bao phủ bởi tử khí, xung quanh là 4 thanh bảo kiếm, trong đó có 3 thanh mang quả cầu ánh sáng chứa thần niệm của Lăng Thiên Hậu. Sau khắc đó, chỉ thấy tử khí đang không ngừng cắn nuốt điểm sáng cuối cùng còn sót lại trên mi tâm của Chu Giật. Thấy đạo thân ảnh ấy, Vương Lâm khẽ gọi, "Chu Giật tiền bối." Thanh âm vừa dứt thì từ phía sau, thần niệm của Lăng Thiên Hậu thoát khỏi vòng vây, hóa thành kiếm khí đánh lên sau lưng Vương Lâm. Bất ngờ đúng vào lúc đó, Chu Giật mở mắt và thở dài một tiếng. Chỉ với tiếng thở dài đó, đạo kiếm khí của Lăng Thiên Hậu lập tức tan biến. Chứng kiến cảnh tượng đó, Vương Lâm cũng giật mình. Thế nhưng Chu Giật lại chẳng chút hào hứng nào mà nhìn Vương Lâm nói, "Ngươi đi đi." Thấy Chu Giật đã mất sạch ý chí sống, chỉ muốn bỏ mạng, Vương Lâm tự chế nhạo bản thân, rồi thẳng thừng tuyên bố nói, "Tâm của tiền bối đã không còn tồn tại, đúng ra ta không nên tới đây." Nghe vậy, Chu Giật khẽ búng tay, phóng ra một đạo bản mệnh kiếm khí, một trong 4 đạo cuối cùng còn sót lại của Vũ Chi Tiên kiếm đánh tan quả cầu thần niệm của Lăng Thiên Hậu. Tức thì, những điểm sáng từ thần niệm bị đánh tan bay vào người Vương Lâm, giúp nguyên thần của hắn không chỉ hồi phục mà còn tăng trưởng mạnh mẽ. Làm xong, Chu Giật liền nói, "Ngươi vì ta bị thương, ta giúp ngươi bình phục, ngươi đi đi, sau này cũng không cần phải tới nữa." Vương Lâm nghe vậy thì không quay đầu lại, hắn nếm trà bảo tháp chứa thần thức người con gái áo trắng và nói, "Lời hứa năm đó, Vương Lâm ta đã hoàn thành, bảo tháp này ta không thể bảo vệ được nữa." Thanh âm vừa dứt, bảo tháp ngọc liền bay ra. Trong khoảnh khắc ấy, khi Chu Giật nhìn bảo tháp, ông ấy liền thốt lên nói, "Đình Nhi." Thanh âm này vừa dứt, Vương Lâm dừng bước và lạnh lùng quát, "Nàng không phải là Đình Nhi, nếu ta đoán không nhầm thì tên của nàng là Thanh Sương." Nghe thấy cái tên này, linh thể của Chu Giật chấn động dữ dội, sự trống rỗng trong mắt biến mất, thay vào đó là một sự hung dữ đáng sợ. Thế nhưng đáp lại, Vương Lâm vẫn giữ vẻ bình tĩnh rồi ném cho Chu Giật một khối ngọc giản của tiên đế Thanh Lâm. Nhận lấy ngọc giản, ánh mắt Chu Giật sững sờ khi xem xét nội dung, sau đó ông ta đau khổ thốt lên lẩm bẩm nói, "Thanh Sương." Thế vậy, Vương Lâm mới tiết lộ cho Chu Giật biết sự thật, Thanh Sương là con gái của tiên đế Thanh Lâm, cường giả đệ nhất tiên giới. Hơn nữa, còn có tin đồn Thanh Lâm hiện đang ẩn mình chữa thương tại một động phủ ngay trong mảnh đất yêu linh này. Nghe được thông tin Vương Lâm vừa nói, nó như một tia hy vọng cực lớn khiến sức sống trong người Chu Giật bùng cháy trở lại. Bất giác, ông lao tới ôm người con gái mình yêu vào lòng, rồi nói, "Nếu phụ thân nàng thật sự ở đây, nếu không phải lão tử tự ra mình ở đây, thì bằng chút thần niệm của Lăng Thiên Hậu, người cũng muốn cản ta sao? Nằm mơ." Lời vừa dứt, Chu Giật gầm lên rồi cầm kiếm tiên trong tay, một kiếm chém tan toàn bộ phong ấn ở tại nơi này. Khi phong ấn hoàn toàn tan vỡ, cũng là lúc Chu Giật khôi phục hoàn toàn uy phong của một kiếm linh Vũ Chi Tiên kiếm. Tiếp theo, ông hóa thành một luồng ánh sáng dung nhập vào thanh tiên kiếm. Một tiếng hừ lạnh lạnh lùng vang lên, theo sau đó là một đạo bản mệnh kiếm khí ác liệt như muốn xẻ đôi triều tịch vực. Sức mạnh này ngay lập tức nghiền nát 3 quả cầu thần niệm của Lăng Thiên Hậu, nuốt chửng chúng vào thân kiếm và đánh tan toàn bộ trận pháp. Cứ như vậy, nơi phong ấn sụp đổ hoàn toàn. Đến đây, Chu Giật cũng nói cho Vương Lâm biết, thực chất mấy trăm năm qua, ông bị vây khốn chỉ vì tâm đã tan, cho phong ấn của Lăng Thiên Hậu không thể thực sự giữ chân được một kiếm linh truyền thừa kiếm ý viễn cổ như ông. Tiếp theo, ngay khi thoát khỏi phong ấn, từ trong tiên kiếm, Chu Giật biến ảo lại hình người, sáng vẻ thiên phần tăng thương. Ngay lập tức, ông trao lại bảo tháp cho Vương Lâm nhờ giữ hộ và bày tỏ sự vui mừng trước sự tiến bộ vượt bậc của Vương Lâm sau mấy trăm năm. Khi biết Vương Lâm đang sở hữu một thanh tiên kiếm khác do ma đầu Hứa Lập Quốc ký sinh, Chu Giật đã quyết định ra tay giúp đỡ. Biết sắp đạt được cơ duyên, Hứa Lập Quốc vừa hiện thân đã tỏ vẻ nịnh nọt, sợ hãi trước uy áp của Chu Giật. Thấy vậy, Chu Giật cười lớn nói, "Ta tuy không thể truyền thừa cho ngươi tinh kiếm thần thông, nhưng có thể khiến kiếm linh của ngươi cảm nhận được kiếm khí viễn cổ." Nói xong, ông trực tiếp dùng thần thông truyền thụ kiếm ý viễn cổ cho Hứa Lập Quốc. Đầu tiên, Chu Giật dùng tia sáng từ mắt mình bắn vào mi tâm Hứa Lập Quốc, truyền thẳng vô số tin tức và kiếm ý vào đầu hắn. Cứ như vậy, cả hai bắt đầu quá trình truyền thừa. Việc này tuy khiến linh thể của Chu Giật bị tổn thương, nhưng ông vẫn rất vui mừng. Khi toàn bộ quá trình xong xuôi, Chu Giật cẩn thận nhắc nhở Vương Lâm rằng Hứa Lập Quốc là kẻ dễ thay đổi, nên ông đã để lại một lạc ấn trong truyền thừa rồi nói, nếu sau này hắn phản bội, truyền thừa sẽ tự động cắn trả. Sau khi hoàn tất, Chu Giật mới trịnh trọng nói, "Vương Lâm, ta chỉ cầu ngươi một việc, giúp ta tìm được phụ thân của Đình Nhi." Nghe vậy, Vương Lâm suy nghĩ rồi gật đầu đồng ý. Cuối cùng, Chu Giật cầm lấy thanh tinh kiếm có Hứa Lập Quốc, hít một hơi sâu rồi vỗ mạnh lên thân kiếm. Tức thì, một luồng khí kỳ dị tỏa ra, khiến sắc mặt Chu Giật tái nhợt và trở nên hư ảo. Hành động quyết liệt này của Chu Giật khiến Vương Lâm không khỏi thất thanh kinh ngạc. Xong xuôi, Chu Giật mới nói, "Ta đã phá bỏ lạc ấn truyền đời trên thanh Vũ Tiên kiếm thứ 4 và trao vĩnh viễn quyền sở hữu cho ngươi. Từ nay về sau, Vũ Tiên kiếm chỉ còn có 3 thanh, còn thanh kiếm này từ nay thuộc về ngươi. Nếu cảm giác của ta không sai, đời trước của Vũ Chi kiếm linh đang ở dưới đáy của triều tịch Thâm Uyên."
Nói xong, Chu Giật dung nhập vào thân kiếm, dẫn Vương Lâm bay sâu xuống đáy triều tịch vực để tìm tên kiếm. Không lâu sau, Vương Lâm nhìn thấy một cái hố sâu tối om phát ra lực hút yếu ớt nhưng không ngừng nghỉ. Anh ấy nhận ra cái hố này chính là nguồn cơn của thủy triều Đông Hải, tích lũy lực hút qua 5.000 năm để tạo ra cảnh tượng thiên nhiên như hiện tại. Đứng trước sự vĩ đại này, ngay cả những cường giả như Thiên Vận Tử cũng trở nên bé nhỏ trong suy nghĩ của Vương Lâm. Trong khi Chu Giật cảnh báo không được nhìn lâu vào cái hố vì nó có khả năng mê hoặc tâm trí, thì từ trong túi trữ vật của Vương Lâm, bức tranh thần bí từ Chu Tước Tinh bỗng tự động mở ra. Sau đó, một bóng hình hư ảo của một người con gái lại xuất hiện, quay lưng về phía anh và lặp đi lặp lại lời mời gọi đầy bí ẩn. Đi xuống. Dù tò mò liệu cái hố có liên quan gì đến bức tranh hay không, Vương Lâm vẫn giữ vững tâm trí, không hành động cảm tính mà tiếp tục bám theo Chu Giật. Càng đi sâu, lực hút càng mạnh. Đột nhiên, một làn sương mù màu tím kỳ quái tràn ra từ lòng đất, làm tê liệt thần thức và che khuất tầm nhìn. Nhận thấy sự nguy hiểm, Chu Giật bảo Vương Lâm đứng lên thân kiếm để mình đưa đi. Vừa đi, Chu Giật vừa truyền âm nhắc nhở nói: bình tĩnh ngưng thần, đóng kín tâm trí. Dứt lời, một vầng sáng tiên lược bao phủ lấy Vương Lâm, giúp anh chống lại sự xâm thực của sương mù. Tiếp theo, thanh tinh kiếm do Chu Giật điều khiển hóa thành một đạo cầu vồng, xé toạc làn sương tím với tốc độ kinh hoàng. Vừa đi, Chu Giật cũng vừa thúc giục Vương Lâm đứng vững để chuẩn bị tiếp cận nơi phát ra hơi thở của đời kiếm linh trước đó. Tốc độ của thanh tinh kiếm do Chu Giật điều khiển đạt tới mức không tưởng. Vương Lâm đứng trên thân kiếm, cảm nhận áp lực ngàn cân ép chặt vào người. Anh ấy bất chợt nhớ lại những cảm giác thuở mới bước chân vào con đường tu chân, cảnh tượng mà chính mình không bao giờ quên. Đột nhiên đang đi, từ trong hố sâu vô tận, một lực hút cực mạnh bùng phát đột ngột. Giữa không trung, một thanh cự kiếm màu vàng đang cắm sâu trong vách đá cũng bị nhổ bật ra, lao thẳng xuống hố sâu. Chu Giật không chút do dự, điều khiển tiên kiếm lao theo vực lực hút, tốc độ nhanh như tia chớp để đuổi kịp thanh cự kiếm. Vương Lâm đứng trên mũi kiếm, ánh mắt quyết đoán, vung tay chộp lấy bảo vật. Khi chạm tay vào thân kiếm, Vương Lâm suýt bị kéo tụt xuống. Anh ấy lập tức triệu hồi hoàng tuyền xoay quanh người để giảm bớt lực hút, từng chút một lôi thanh kiếm lên. Cùng lúc đó, Chu Giật gầm nhẹ một tiếng chú ngữ, dồn toàn bộ tiên lực đưa Vương Lâm bứt phá khỏi miệng hố. Khi thoát ra ngoài, lớp vỏ vàng bên ngoài vỡ vụn, lộ ra thân kiếm màu đen tuyền với hai chữ khắc: Cự Phú. Nhìn thấy nó, Vương Lâm giật mình rồi nắm chặt kiếm Cự Phú, nhanh chóng thu nó vào túi trữ vật để rời khỏi nơi nguy hiểm. Thế nhưng cùng lúc này, trong túi trữ vật, Phan Thú đột nhiên mở bùng mắt với vẻ nghi hoặc. Sau một chút do dự, nó nhìn sang Lôi Oa vẫn đang ngủ say, Phan Thú quyết định gục đầu vào lưng bạn mình tiếp tục nhắm mắt. Cùng lúc đó, Chu Giật đang dẫn đoàn người cấp tốc tiến về phía cửa ra của Hỏa Yêu Quận. Tốc độ của Chu Giật càng nhanh thì khoảng cách giữa họ với đám sương mù đang bao vây Tham Lang càng được rút ngắn. Ở một nơi khác, trên bầu trời mảnh đất yêu linh, hư ảnh một nam và một nữ tên Vương Nguy và Hồ Quyên bất ngờ xuất hiện. Hai người này được mệnh danh là Vân Tiên Đạo Lữ, có cảnh giới ngang hàng với những đại năng như Huyết Tổ, Lăng Thiên Hậu hay Thiên Vận Tử. Sự xuất hiện của họ ngay lập tức gây ra một cơn chấn động ngầm. Tại Long Đầm ở đế đô Thiên Yêu Quận, của yêu Bối La đang trong quá trình dung hợp chợt mở bừng mắt, một luồng sáng sắc lạnh bắn ra. Bối La lộ rõ vẻ e ngại nói: không ngờ bọn họ lại rời động phủ, xem ra ta cần phải tăng tốc độ thôn phệ tàn hồn của cổ yêu khác. Thanh âm vừa dứt thì cùng lúc đó, đám mây của Vương Nguy và Hồ Quyên cứ thế tiến thẳng vào Hỏa Yêu Quận. Trong khi đó, Vương Lâm đang đứng trên thanh kiếm tiên của Chu Giật, lao đi với tốc độ sấm sét, hướng về phía cái khe thông với Hỏa Yêu Quận. Đến đây, Chu Giật truyền thân niệm cảnh báo: Vương Lâm, có chút gì đó không thích hợp, kiếm thức của ta thấy phía trước có một làn sương mù màu tím, trong sương hình như có một số tu sĩ. Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm sắc lẹm liền có chút nghi hoặc. Đến đây thì hết tập 129 tinh nghịch. Liệu rằng tiếp theo tập 130 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!